Xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh của mình nha. Kênh này mình sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm sửa chữa và những cái chuyến đi bằng chiếc xe của mình. Mọi người thấy thích thì hãy đăng ký để nhận được những cái clip mới nhất. Cảm ơn tất cả mọi người. Nhớ phố xa xôi đã vắng người qua, còn lại anh còn bao yêu thương nơi góc phố bóng em xa mờ. Thì hôm nay mình muốn nói đến một cái phụ tùng rất là quan trọng trong một cái xe, đó chính là cái bơm xăng. Thì khi mà bơm xăng nó chết thì nó sẽ gây ra cái nằm đường, đó là điều tất nhiên. Và cái triệu chứng của cái bơm xăng đó là nó sẽ khó nổ này, chạy không tăng tốc kém này, đó, máy rung này, rất là nhiều triệu chứng đi kèm. Và tuổi thọ trung bình của một cái bơm xăng đâu đó nó tầm cỡ 100 đến 150 nghìn đổ lên nha. Và cái tuổi thọ của nó thực sự của nó thì nó phụ thuộc rất nhiều vào cái người sử dụng, phụ thuộc vào chế độ bảo dưỡng. Và trên thị trường ngày nay thì nó cũng có rất là nhiều loại bơm xăng, tuy nhiên mình tin dùng thì có Denso. Và cũng chính vì nhiều người tin dùng cho nên là đây cũng là một cái loại phụ tùng mà nó hàng giả nhiều nhất, cái thương hiệu bị làm giả nhiều nhất, nên anh em mình mua thì lưu ý. Cái điều quan trọng nhất khi mà mình tìm một cái bơm xăng thì nó phải phù hợp với cái công suất của cái động cơ. Thì theo cái catalog của nhà sản xuất á, thì họ có cho thông số cho từng loại xe, ví dụ như là cái xe Vios đời 203 tới 207 thì cái mã number batch của nó đây là 9280. Mình tiếp tục nhìn xem cái thông số khác, cái công suất của nó là 50 lít trên giờ và cái chuẩn rắc cắm của nó là H38 hay còn gọi là rắc lớn. Thì mỗi xe nó có một cái thông số khác nhau. Cái chuẩn rắc thì nó chỉ có vài rắc thôi, vài chuẩn thôi, 3 chuẩn thôi, tí nữa mình sẽ nói thêm về cái đó. Tuy nhiên cái công suất nó sẽ khác nhau nha. Mình xem tiếp tục một cái xe nữa, đó là cái con Suzuki Escudo ở trong ảnh. Thì cái con Suzuki Escudo này nó tương đương với xe Vitara ở Việt Nam mẫu 205 á. Thì vẫn cái chuẩn chân là H38. Tuy nhiên là cái công suất nó là 80 lít trên giờ. Bây giờ chúng ta cùng nhìn lại hai mẫu xe này ha. Vios 2005 và Vitara 2005. Để mình so sánh. Cả hai xe này đều có cùng một dung tích xi lanh là 1.6 lít. Tuy nhiên cái công suất động cơ nó khác nhau và cái công suất cái bơm xăng nó cũng khác nhau. Cái công suất bơm của Vios nó là 50 lít trên giờ. Còn cái công suất bơm của con Vitara thì nó là 80 lít trên giờ. Đến đây thì anh em đã hiểu rồi. Một số những người có thể thay chung hay thường hay lấy bơm Vios thay cho Vitara thì chạy vẫn được nha, nhưng mà nó không đạt được cái công suất tối đa ở những cái ga cuối. Ví dụ như là mình đạp tốc độ lên 100, 120, 130 giờ thì nó sẽ bị đuối, tại vì nó lúc đó là cái lưu lượng xăng bơm lên nó không còn đủ nữa, và vì vậy xe mình nó sẽ không phát huy được hết cái công suất thiết kế. Chính vì vậy cho nên là khi mà mình thay thế một cái bơm xăng cho bất kỳ một cái xe nào thì mình phải tra mã và mua đúng cái mã phụ tùng cho cái xe đó nha. Mình lấy ví dụ như là cái xe Suzuki Vitara đời 205 thì nó có cái mã phụ tùng là Denso 9390. Cái công suất của nó là 80 lít trên giờ và cái chuẩn rắc cắm của nó là H38. Đó, thì khi mình ráp đúng cái mã này thì nó đảm bảo đúng cái công suất cho cái động cơ mình, giúp cho động cơ hoạt động phát huy hết công suất và nó bền bỉ. Rồi còn rắc cắm thì tất cả các loại bơm xăng nó chỉ có 3 loại rắc cắm thôi. Đó là rắc lớn H38, rắc nhỏ I2 và rắc âm là chân GB. Cái nào mà cùng rắc thì sẽ gắn được